Mến chào quý vị đang theo dõi kênh Ngẫm Quanh Ta. Quý vị thân mến, Đức Phật dạy gặp gỡ chia ni đều do duyên phận. Khi gặp nhau hãy tử tế với nhau, khi gặp nhau đừng làm hại người. Điều này có nghĩa là mọi cuộc gặp gỡ giữa con người đều do Chúa sắp đặt. Khi duyên phận đến, chúng ta có thể gặp nhau dù cách xa vạn dặm. Khi duyên phận kết thúc và việc ở lại hay rời đi không phải là việc của ai. Theo quan điểm của Phật giáo, dù có là số phận gì thì tất cả đều do số mệnh gây ra. Sự quen biết của bạn bè và sự kết hợp của vợ chồng phải do nhân duyên mới có thể ở bên nhau. Chỉ phải xa nhau khi đã chia ni vì nhân duyên. Cha mẹ và con cái ở kiếp này đã được định sẵn sẽ trở thành một gia đình. Một khi số phận chia cắt thì họ sẽ bị chia cắt. Thậm chí cả thế giới và con người cũng sẽ vĩnh viễn xa cách. Sự đồng hành của duyên sâu, sự chia ni của duyên nông. Nợ nhau thì gặp nhau, không nợ nhau thì sẽ quên nhau. Kiếp trước chúng ta có những giao điểm nhưng chỉ kết nối trong cuộc đời này. Dù gặp ai cũng đều có lý do, mỗi người đều có một sứ mệnh. Người ra đi dạy ta biết trân trọng, người ở lại dạy ta biết yêu thương. Người xưa đã nói rất rõ ràng, gặp nhau và chia ni đều là do duyên phận. Chia ni luôn gắn liền với tình yêu. Dù chúng ta ở bên nhau suốt cuộc đời hay trên một chặng đường, chúng ta phải đối xử với nhau bằng tấm lòng biết ơn và không bao giờ làm tổn thương nhau. Để đạt được điều này, độc giả và bạn bè phải nhớ điều chỉnh tâm lý của mình trên 3 khía cạnh. Những người bạn quen với đạo Phật chắc hẳn đã từng nghe đến một câu đối rất nổi tiếng. Câu đối đầu tiên là vợ chồng có duyên, nghiệp thiện ác không bao giờ đến với nhau. Câu đối thứ hai, con cái là nợ, nợ sẽ thu được và hoàn trả không mắc nợ. Câu đối ngang là nhân quả. Các bạn thân mến, những người đã kết hôn hoặc đang yêu trên thế giới có hàng triệu người. Tại sao chúng ta lại kết thúc với người này mà không phải người khác? Đây chính là số phận. Nói cách khác, tại sao bạn chỉ có tình cảm với người trước mặt trong khi quen biết rất nhiều người khác giới? Và nếu bạn không thể cảm thấy ngưỡng mộ những người khác xinh đẹp hơn và tốt hơn thì sao? Đây vẫn là số mệnh. Câu đối Phật giáo này nói rõ ràng rằng duyên phận vợ chồng, duyên phận cha mẹ và con cái không gì khác hơn là nghiệp thiện và nghiệp ác. Chỉ khi hiểu được điều này, chúng ta mới có thể tử tế với chính mình và với mọi số phận. Không nợ nhau thì làm sao gặp được nhau? Kể về hai vợ chồng, người chồng khi say rượu sẽ đánh vợ rất nặng. Bạo lực gia đình nghiêm trọng, người vợ đau khổ, nảy sinh ý định chết cùng chồng. Ngày nào cũng bị đánh, chết còn hơn sống. Sẽ tốt hơn nếu mọi người cùng chết. Nhưng trước khi ý tưởng này được thực hiện thì xảy ra chuyện cô đang đi chùa thắp hương. Khi đến chùa cô gặp một vị sư già và không khỏi khóc lóc kể về trải nghiệm của mình. Vị sư già là một người giác ngộ, có thể hiểu được nhân quả. Khi ông nhìn vào kiếp trước của vợ mình, ông nói rằng kiếp trước bạn là một người nông dân và có một con lừa ở nhà. Con lừa làm việc cho bạn mỗi ngày. Nếu ngươi không vừa lòng liền đánh thật nặng. Sau này con lừa già ngươi giết, lừa ăn rất nhiều thịt lừa. Chồng hiện tại của bạn là con lừa kiếp trước. Anh ta luôn đánh đập bạn ở kiếp này vì anh ta đến để đòi nợ khi bạn đánh hoặc giết anh ta ở kiếp trước. Người vợ xin lời khuyên làm thế nào để giải quyết vấn đề. Vị sư già nói rằng bạn nên sám hối và quỳ lạy chồng mỗi ngày sau khi anh ấy ngủ quên để cầu xin sự tha thứ. Sau khi người vợ trở về nhà, cô ấy làm theo lời vị sư già dặn. Sau khi chồng đã ngủ say, cô ấy quỳ xuống bên cạnh chồng, lạy sám hối và lẩm bẩm những câu như: kiếp trước tôi đã nợ anh một điều, xin anh một điều, hãy tha thứ cho tôi. Sau này khi người chồng tỉnh dậy, nghe thấy lời vợ nói, anh chợt cảm thấy lương tâm, đứng dậy ôm lấy vợ. Hai người ôm nhau khóc. Người chồng hứa không đánh vợ. Sau này hai người sống hòa thuận. Và đây là một kết thúc có hậu.
Không bao giờ có cuộc gặp gỡ nào mà không có lý do. Mọi việc đều là do định mệnh. Ở bên nhau là điều tốt, nếu mắc lỡ nhau thì phải trả. Từ từ quay lại, hãy tự nhủ, đừng phàn nàn, đừng ghét bỏ. Hãy thư giãn tâm trí, nghe theo trái tim và để tự nhiên diễn ra. Tất cả những người hay vật chúng ta gặp trong đời, dù muốn hay không, đều thuộc về số mệnh của chúng ta. Từ số phận cá nhân của bạn và những người bạn gặp xung quanh, cho đến chiếc điện thoại bạn sử dụng, những cuốn sách bạn đọc, những nơi bạn đến, và những căn bệnh bạn mắc phải, và những gì bạn làm hoặc không làm trong cuộc đời này, tất cả đều là định mệnh. Hãy trân trọng những người và sự việc chúng ta gặp, đặc biệt là những người trong gia đình, bạn bè, đồng nghiệp và những người đã giúp ích cho chúng ta. Hãy biết trân trọng ly nước trao cho bạn khi bận rộn, trân trọng tia nắng trên bầu trời trong xanh mỗi sáng đi làm, trân trọng khoảng thời gian bên gia đình bè bạn, trân trọng nụ cười của những người xa lạ đối xử tử tế với bạn. Nếu chúng ta biết trân trọng thì nhất định chúng ta sẽ hạnh phúc. Mỗi người trong chúng ta đều có những lúc đứng ở ngã ba đường. Khi đứng trước một lựa chọn khó khăn, buông bỏ mọi việc là tiêu chí tốt để lựa chọn. Ví dụ khi đối mặt với một điều gì đó mà chúng ta không thể có được, chẳng hạn như một công việc, chúng ta nên cố gắng hết sức để làm điều đó mà không để lại bất kỳ sự hối tiếc nào. Còn việc chúng ta có thể nhận được tiền thưởng thăng tiến hay không, tất cả đều phụ thuộc vào số phận. Sau khi học tập chăm chỉ hơn 10 năm, cuối cùng chúng ta cũng mất việc, mất đi công việc mình mơ ước. Đó là mối quan hệ thân thiết giữa tôi và bạn thời đại học, nên đừng quá vướng víu. Nếu thích ai đó, hãy liều lĩnh theo đuổi và cuối cùng cô ấy sẽ trở thành cô dâu của người khác. Đây là mối quan hệ thân thiết giữa hai người, thế thôi. Như người ta thường nói, có những thời điểm trong đời nhất định phải đến, nhưng có những thời điểm trong đời không ép buộc bạn. Cuộc đời chỉ kéo dài 100 năm, nên chúng ta nên biết trân trọng nghiệp lành và tiêu trừ nghiệp xấu. Quý độc giả và các bạn thân mến, vạn vật trên đời đều vô thường, tụ họp và chia ly đều là số phận. Hãy thuận theo số phận và đừng bao giờ đi ngược lại, mà hãy cố gắng lựa chọn theo lẽ tự nhiên. Nếu chúng ta có thể làm được điều này, tất cả chúng ta sẽ là những người hạnh phúc. Con người có hàng nghìn bộ mặt, đồ vật có đủ thứ. Thế giới dưới phần nổi của tảng băng trôi là thế giới thực với những dòng chảy ngầm dâng trào. Cuộc sống còn có ánh mắt sáng suốt để nhìn xuyên qua ảo ảnh, sẽ đưa bạn mỗi ngày nhìn thấu những ảo ảnh của cuộc sống và giải quyết những câu đố của cuộc sống. Họ đến đây để cứu rỗi bạn trong cuộc đời này. Hãy trân trọng họ nhé. Trong cuộc đời một con người sẽ gặp rất nhiều người. Một số người đã giúp đỡ chúng ta rất nhiều và có thể nói là những người cao thượng trong cuộc đời chúng ta. Một số người đã gây ra đủ loại tổn hại cho chúng ta, và một số thậm chí còn gây ra những hối tiếc suốt đời không thể cứu vãn. Nhưng trên thực tế, khi nhìn lại và suy nghĩ kỹ về tất cả những điều này, bạn sẽ thấy rằng mọi thứ đều là sự sắp xếp tốt nhất. Mọi thứ chỉ là nhân quả mà thôi. Chỉ cần chúng ta nhìn rõ sự thật, bạn sẽ biết mình nên thay đổi, điều chỉnh như thế nào, và cuộc sống của bạn sau này sẽ ngày càng viên mãn hơn. Những người sau đây có thể nói là những người mà bạn nên biết ơn nhất trong cuộc đời họ. Họ đều đến đây để cứu bạn, nên hãy trân trọng họ nhé. Đầu tiên là cha mẹ đã sinh ra bạn và nuôi dưỡng bạn. Lòng tốt của cha mẹ cao hơn núi, sâu hơn biển. Chúng tôi sẽ không bao giờ quên nó mãi mãi. Có thể khi còn nhỏ, chúng ta chưa coi trọng việc đó, nhưng khi lớn lên, khi trải nghiệm nhiều thứ hơn, học hỏi được nhiều kiến thức hơn, chúng ta dần dần hiểu được làm cha mẹ khó khăn như thế nào. Đặc biệt khi bản thân chúng ta đã là cha, là mẹ, trải nghiệm và sự hiểu biết cá nhân này khiến người ta cảm thấy tình cha, tình mẹ thật vị tha và cao cả. Dù ở bất cứ đâu, khi nào, cũng đừng quên báo đáp công ơn nuôi dưỡng của cha mẹ. Thường xuyên về nhà, gọi điện về nhà, gọi video vân vân.
để cha mẹ biết rằng trái tim bạn luôn gắn kết với họ, được báo cáo rằng bạn vẫn an toàn và hỏi thăm tình hình hiện tại của cha mẹ bạn có thể là lòng hiếu thảo lớn nhất. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Chúc quý vị nhiều sức khỏe. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.